Đó, Tuyên Quang nó hoành tráng đấy anh em ạ. Mới có tháng 7 thôi, hôm nay mới là thứ tư ngày 15 tháng 9. Thôi con gà, có lẽ không phải con gà là con công. Khá là đẹp anh em ạ. Bay hai chính là biển xe Vũng Tàu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cam ngon lắm. Cà Mau ơi, ba ký ai không thèm. Vĩnh Long, chung chung không biết nào bằng. Trà Vinh, tôm khô vắt tiếng. Hà Thành đi xa luôn mang cơm. Thừa Thiên ơi, cơm hết ngon vô cùng. Bến Tre, tôm luôn rơi kẹo dừa. Bắc Ninh, phu thê ngon từng kỳ. Còn cơm làm món ngon nơi vùng Tuyên Quang. Sóc Trăng ai về đừng quên bánh bia sầu riêng. Bắc Giang cái quan vào những ngày đỉnh điểm mà ngày 14, 15 thì nó phải rơi vào tầm hàng trăm ngôi như thế này, hàng trăm ngôi luôn, chứ không phải là một vài ngôi đâu. Cơm tâm Phú Yên xôi bồ câu với bánh ướt lòng heo. Minh Bình ơi, dê núi quá ngon là ngon. Người hát đẹp chùa Thanh Hoa. Quảng Bình ơi, bánh khoái sao ngon vậy. Đắk Nông, bánh chua rừng tuyệt vời. Tranh tranh khói rau rền, bà nấu món thật nhiều.
thì ngon nhưng ta tránh nhé, tránh nhé khi ăn thịt dê nè. Rồi khi ăn chúng chúng thịt thì ta chúng tộc là phải về công kêu. Ta hãy nên ghi chép trong sổ tay để dành, chẳng âu lo khi phải làm món ăn gia đình. Ba ba tuy là ngon ngon bố béo nhưng ta nên chênh chênh khỏi rau rèn. Ba ba nấu món thật nhiều có lý do gì phải nấu rau xam, quái lang phải tránh mận đào. Cu cá thì không ăn khi rắn cắn sẽ chết ngay không thể đâu ngờ. Mật ong chung với sữa đậu nành đau với tiểu thần kề ngay trước mắt. Không nấu rau kinh giới xen cùng chúng thịt gà sò nghêu tôm ông luôn chẳng dám chung một nồi. Chưa nấu thịt gà cho hàng rau cá nhé, xanh thịt cho bơi lại nước chè. Ai ơi ghi do mọi điều ăn uống ta đừng trộn lẫn lung tung cùng thử về món ăn mà. Thì không cam chanh ớt nhé, trứng ông trùng toi độc chết người. Cài sẽ không nấu nước luộc gà, nhớ cam thảo phải xa cá chép. Lễ nhớ xa ngàn ngỗng không thì không thể lường. Đường đen pha xưa đậu tào tháo quầy nhiều giờ. Mật ong xuống đường pha chung bột xanh, thêm đầy gan ra đô chẳng chung nổi. Ai ơi hãy nhớ thuộc lòng, vì nhẹ trong đầu chẳng phút giây.